Mến chào các bạn. Khi nhắc tới cụm từ chỉ số thông minh, các bạn thường nghĩ tới chỉ số nào? Là IQ hay là EQ? Thật ra, chỉ số thông minh được chia thành nhiều loại khác nhau và ý nghĩa của chúng mang lại cũng khác nhau. Đây là những thước đo cho khả năng sinh tồn và phát triển của bạn trong cuộc sống này. Để biết những chỉ số này đại diện cho điều gì, đặc trưng của chúng như thế nào thì mình cùng tìm hiểu xem thử nha. Đầu tiên chắc chắn sẽ là chỉ số thông minh trí tuệ IQ. IQ là từ viết tắt của Intelligent Quotient, nghĩa là chỉ số thông minh về trí tuệ. Đây là một thước đo cho khả năng xử lý công việc của bạn theo logic tại một tình huống cụ thể so với những người cùng lứa tuổi khác. Chỉ số này được chia thành nhiều khoảng khác nhau, trải dài từ 0 cho đến hơn 140. Số điểm IQ của bạn có được là do bẩm sinh hoặc trong quá trình tập luyện. Ứng với chỉ số IQ càng cao, bạn sẽ càng dễ dàng xử lý công việc một cách logic và khoa học hơn. Ngoài ra, IQ hiện nay được sử dụng rộng rãi như một bài test đầu vào tại một số công ty. Nó đánh giá khả năng bạn giải quyết vấn đề khi xảy ra bất kỳ sự cố nào đó. Nó cũng thể hiện sự nhanh nhạy khi đối phó với những tình huống bất ngờ xảy ra so với những người bạn cùng lứa tuổi khác. Bạn nào đang tìm hiểu về chỉ số IQ thì đừng bỏ qua những video mà kênh Một chia sẻ ha. Link mình để dưới ở phần bình luận và ở trên này nha. Tiếp theo là chỉ số thông minh cảm xúc EQ. EQ là từ viết tắt của Emotional Quotient, nghĩa là chỉ số thông minh về cảm xúc. Người sở hữu được EQ càng cao thì họ sẽ có những khả năng liên quan đến cảm xúc tốt, ví dụ như là điều tiết cảm xúc tốt, quan sát, nhận biết tốt. Mức độ hay là chỉ số EQ được xác định dựa trên các bài kiểm tra, tùy vào kết quả đạt được mà đánh giá khả năng nhạy với cảm xúc đến đâu. EQ cao cũng có nghĩa là họ có khả năng điều chỉnh lại cảm xúc bản thân để có thể hòa mình vào đám đông, hạn chế được những tình huống đơn thân độc mã. Họ thích nghi nhanh với môi trường, đó là một lợi thế nổi bật của những người này. Một số người chỉ quan tâm đến việc làm sao có IQ cao mà quên mất EQ cũng rất quan trọng. Hiện nay môi trường giáo dục luôn tạo điều kiện cho học sinh sinh viên được rèn luyện, phát triển đồng thời các chỉ số thông minh này. Bạn nào có EQ chưa cao, cần tìm hiểu thêm về chỉ số EQ thì cũng đừng bỏ qua những video mà kênh Một chia sẻ ha. Link mình để ở dưới phần bình luận và ở phía trên này nha. Chỉ số quan trọng không kém đó là chỉ số vượt khó IQ. IQ là từ viết tắt của Adversity Quotient, nghĩa là chỉ số vượt khó. Chỉ số này nói đến khả năng vượt qua những khó khăn trong cuộc sống của một người. Điều này bao gồm cả năng lực, mức độ hoài bão, sức khỏe về lý tính và cảm xúc con người trong cuộc đời của họ. Sự khác biệt giữa người có IQ cao và thấp chính là thời gian mà họ gắn bó với hoài bão mà họ theo đuổi. Người có IQ cao sẽ là người gắn bó và không chịu khuất phục trước nghịch cảnh mà họ gặp phải. Đây được coi là ưu điểm đáng nể phục của người này. Dĩ nhiên là ai muốn thành công thì không thể có IQ thấp được. Các bạn cứ vào video chia sẻ về IQ của kênh Một để xem nha. Còn link mình sẽ để dưới phần bình luận và ở phía trên cho các bạn. Chỉ số này ít được phổ biến hơn nhưng lại là mấu chốt thành công của các công ty, tập đoàn trong thời đại công nghệ số 4.0. Đó là chỉ số sáng tạo CQ. CQ là từ viết tắt của cụm từ Creative Quotient, nghĩa là chỉ số về sự sáng tạo. Chỉ số này cho bạn biết mức độ, khả năng sáng tạo của bạn trong cuộc sống. Sáng tạo là nền tảng cơ bản cho những phát triển trong chính bạn và cả xã hội xung quanh bạn. Chúng ta không thể ở mãi trong một cái có sẵn và do đó, sáng tạo là một khả năng khá quan trọng trong cuộc sống. Để đo được mức độ sáng tạo này, người ta dùng đến chỉ số sáng tạo CQ. Chỉ số này không phải chỉ nằm ở mức bẩm sinh mà nó có sẵn trong mỗi chúng ta và chúng ta hoàn toàn có thể rèn luyện chúng mỗi ngày. Chính nhà sáng lập Apple là Steve Jobs cũng thừa nhận rằng sáng tạo chính là chìa khóa cho thành công của ông. Về CQ thì dĩ nhiên là kênh Một cũng có chia sẻ cho các bạn quan tâm rồi. Link video thì chắc mình không cần nói mà các bạn cũng đã biết lấy ở đâu rồi phải không? Ngoài ra, mình cùng tìm hiểu thêm một số loại chỉ số thông minh khác bao gồm chỉ số thông minh xã hội Social Quotient, viết tắt là SQ hay là trí thông minh xã hội. Đây là chỉ số để đo độ nhạy bén trong việc nhận thức các vấn đề liên quan đến xã hội, chẳng hạn như là mối quan hệ, các vấn đề nóng hổi hay xảy ra trong xã hội. Dựa vào đấy, bạn có thể điều tiết lại cảm xúc, hành vi và cách cư xử của mình cho đúng mực và phù hợp với các tiêu chuẩn của xã hội lúc đó. Chỉ số đam mê PQ. PQ là viết tắt của Passion Quotient, là chỉ số đo mức độ đam mê của bạn. Bạn không thể làm gì thành công nếu bạn không có niềm đam mê với chúng. Người có PQ cao sẽ kiên trì việc mình đang làm với một niềm đam mê bất tận và thậm chí bạn có thể biến những điều tưởng chừng như không thể thành có thể và thực hiện được niềm đam mê của mình. Còn bạn nào nhớ đến câu nói nổi tiếng của Steve Jobs không? Câu nói này là kim chỉ nam cho hàng nghìn bạn trẻ. Hãy theo đuổi đam mê, thành công sẽ theo đuổi bạn. Tiếp theo là chỉ số khả năng biểu đạt ngôn ngữ SQ. SQ là chỉ số để đo khả năng sử dụng, biểu đạt ngôn ngữ của một người đến với người khác. Nó là viết tắt của cụm từ Speak Quotient. SQ cao sẽ giúp bạn dễ dàng diễn đạt được ý nghĩ của mình sang lời nói và truyền đạt đến người khác một cách hiệu quả và lưu loát. Hiện nay bạn có thể thấy việc biểu đạt ngôn ngữ là rất quan trọng. Nó có thể giúp bạn thuận lợi thuyết phục người khác, lấy được những hợp đồng, chăm sóc và quan tâm bằng những lời yêu thương đến người khác. Kết quả là bạn vừa có sự nghiệp thành công, vừa có các mối quan hệ tốt đẹp. Cuối cùng là chỉ số đạo đức MQ. Chỉ số đạo đức Moral Quotient, viết tắt là MQ, được đo để đánh giá các vấn đề liên quan đến đạo đức như là trách nhiệm, độ tin cậy, mà những điều này là rất cần thiết cho bạn trong cuộc sống và công việc sau này. Nếu phải lựa chọn giữa hai người cùng trình độ chuyên môn thì đạo đức là tiêu chí tiếp theo được cân nhắc để giao việc cho bạn. Nếu bạn là người có MQ cao, bạn hoàn toàn có thể được giao các công việc liên quan như là thủ quỹ, kế toán hoặc là nhiều công việc khác nữa.
Chỉ số thông minh đơn giản là thước đo cho các khả năng, kỹ năng của bạn, mà những kỹ năng này là cần thiết và quan trọng trong cuộc sống hay là trong công việc của bạn. Nếu bạn có một chỉ số cao hơn so với những người khác thì chúc mừng bạn, bạn đang có một lợi thế rất là tốt. Tuy nhiên, các khả năng này nếu bạn không tôi luyện, rèn giũa chúng thì chúng cũng sẽ bị hao mòn. Cho nên, dù bạn không có chỉ số nào cao thì cũng đừng buồn, vì cần cù bù thông minh, hãy cố gắng rèn luyện. Không ai sinh ra đã hoàn hảo, ngọc cũng cần mài dũa từ đá thì mới có giá trị và sáng long lanh. Chúc bạn sớm thành công nha. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.